Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Rau câu là món tráng miệng vừa dễ ăn mà lại đẹp nữa. Mình đổ rau câu thường mình thấy khó là rau câu dễ bị ra nước hay tách lớp, và rau câu giòn và rau câu dẻo thì đổ khác nhau như thế nào. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức này rất là đơn giản, dễ làm mà ngon lắm luôn. Từ công thức này mình có thể sáng tạo thêm nhiều kiểu rau câu khác nhau. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm rau câu với Diễm nha. Ở đây Diễm có hai cái loại rau câu cho mình so sánh. Cái này là rau câu dẻo, mình nhìn thấy cái màu sáng hơn. Bên đây là rau câu giòn ha. Đặc trưng của rau câu dẻo là khi ăn á, nó có cái độ dẻo dai giòn nhẹ, nhưng mà khuyết điểm là rất là dễ bị ra nước luôn. Diễm đã thử nhiều cách làm và nhiều công thức thì lúc nào cũng bị ra nước. Thì hôm nay Diễm thử công thức này thì Diễm thấy nó hạn chế được cái việc ra nước rau câu dẻo tới khoảng 70 cho tới 80%. Ở Na Uy thì thường mình mua được cái hiệu này, có nhiều hiệu ngon hơn nữa, quan trọng là mình lựa rau câu dẻo nha. Còn đây là rau câu giòn thì Diễm thấy đổ dễ hơn, và rau câu giòn Diễm hay dùng cái hiệu cái cúp vàng này nè, Diễm thấy rất là ngon. Diễm đã chia sẻ nhiều công thức rau câu và hôm nay thêm một công thức rau câu nữa là kết hợp giữa rau câu dẻo và rau câu giòn để cho ra cái rau câu mình ăn vừa có độ dẻo dai và giòn nhẹ, rất là ngon mà lại ít bị ra nước. Đầu tiên mình lấy một cái nồi nhỏ nha, và mình cân ra đây là 2 gram rau câu dẻo, nếu mà mình đong bằng muỗng thì 1 muỗng lưng cà phê, và 1 gram rau câu giòn thì 1/2 muỗng cà phê. Rồi mình cho 400 ml nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh vào, và bây giờ mình ngâm rau câu. Một trong những lưu ý quan trọng để cho rau câu không bị ra nước đó chính là mình phải ngâm ít nhất là 30 phút ha. Diễm ngâm ở đây là 60 phút. Và mình lấy thêm một cái nồi nữa để mình làm cái lớp rau câu thứ hai là lớp sữa dừa. Thì Diễm có 6 gram rau câu dẻo. Tiếp theo là 2 gram rau câu giòn. Và lượng nước thì mình cho 500 ml. Lớp rau câu thứ hai này là rau câu sữa dừa, nhưng mà mình vẫn cần dùng nước, như vậy giúp cho rau câu khi mà mình đổ xong nó không có bị ra nước. Mình cũng ngâm ở đây khoảng 60 phút nha. Bây giờ Diễm đi giới thiệu cái khuôn. Thì tùy mình thích, mình có thể đổ một cái khuôn to hoặc là một cái khuôn trung bình. Ở đây thì Diễm dùng những cái khuôn silicone nhỏ có hoa như vậy, khi mà mình đổ xong rất là đẹp luôn. Khuôn này thì mua dễ lắm ha, và công thức này mình cần khoảng từ 40 cho tới 45 cái khuôn silicone nhỏ. Đây là nồi rau câu đầu tiên với 2 gram rau câu dẻo, 1 gram rau câu giòn và 400 ml nước. Mình sẽ mang mình nấu trước. Mình cho vào đây 60 gram đường. Rồi mình bắt lên bếp và mình bật lửa lớn, mình khuấy đều để mình nấu nha. Thì như Diễm nói đó, cái kiểu đổ này thì Diễm có 2 lớp, một lớp trong và một lớp rau câu sữa dừa. Thì mình sẽ đổ cái lớp trong trước nha. Đó, bắt lên bếp thì mình để lửa lớn và mình khuấy đều. Tại vì Diễm dùng bếp điện từ đó, vì vậy mình nên khuấy đều, tránh cho rau câu nó bị lắng bên dưới thì nó bị cháy. Bếp điện từ thì khi mà mình nấu mình phải lưu ý nha. Bắt đầu mình thấy nó vừa sôi lên, nhất là mình dùng cái nồi nhỏ đó, thì mình phải nhắc lên như vậy liền, không ấy là rất là dễ trào luôn. Đó, Diễm nhắc lên và Diễm khuấy nhẹ, đồng thời Diễm hạ xuống cái lửa trung bình. Bếp Diễm có 9 số thì lúc này Diễm để số 5 thôi. Mình đợi cho nồi rau câu nó sôi nhẹ trở lại, nếu mà có bọt thì mình hớt bọt. Cái lưu ý là mình phải nấu cho cái rau câu nó tan hoàn toàn. Mình ngâm như vậy thì lúc mà mình nấu rau câu rất là dễ tan. Rau câu mà được nấu kỹ, sôi và tan đều thì khi mà mình để nguội nó không có bị ra nước, đồng thời rất là trong và mướt. Đó, khi Diễm hớt bọt xong, mình múc lên thử nha. Mình thấy cái hỗn hợp nó sệt thì nó phải trong vắt như vậy luôn. Lớp rau câu trong này tùy mình thích, mình có thể pha màu cho thêm tinh chất, hoặc là Diễm cho thêm quế hoa thì Diễm có 1 muỗng cà phê. Cái này là quế hoa khô. Quế hoa này mình có thể mua trên net hoặc là mình vô chợ đó, mình hỏi thì người bán người ta sẽ chỉ liền. Khi mà mình dùng quế hoa thì mình lưu ý là quế hoa nó có cái mùi thơm thoang thoảng nhẹ, nhưng mà sẽ có vị đắng nếu mà mình dùng nhiều. Vì vậy cái công thức này đó Diễm thấy mình cho khoảng 1 muỗng cà phê hoặc hơn chút là vừa ngon. Mình cho quế hoa vào chung với lại hỗn hợp rau câu thì mình nấu thêm khoảng 1 phút nữa. Cho quế hoa nó nở ra đó là mình nhắc khỏi bếp được, cũng đừng nấu lâu quá nha. Đó, Diễm thấy như vậy thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ liền ra khuôn luôn.
Mỗi khuôn như vậy thì Diễm đổ khoảng 1 muỗng canh. Làm sao cho cái rau câu này nè nó đầy với lại những cái hoa văn là được. Mình đổ hết một lượt, và trong lúc đổ nếu mà rau câu nó đặc lại thì mình cứ mang lên bếp, mình bật cái lửa trung bình và mình nấu cho rau câu nó tan ra. Cái công thức này Diễm thấy rất là dễ luôn, không có lo rau câu bị đặc nha. Rồi bây giờ cái nồi rau câu thứ hai mình sẽ mang mình nấu để mình làm cái rau câu sữa dừa. Diễm cho vào đây 120g đường. Rồi mình cũng bắt cái nồi rau câu này lên bếp và mình nấu cho tan. Mình cứ để cái lửa lớn và mình khuấy đều nha. Cái hỗn hợp này thì nó sẽ đặc hơn cái hỗn hợp rau câu trong một chút. Tại vì mình còn pha thêm sữa và nước cốt dừa vào, cho nên cái hỗn hợp rau câu gốc thì nó đặc. Vì vậy mình nấu mình cứ khuấy đều. Với công thức này thì Diễm thấy tùy mình thích, mình có thể đổ hoàn toàn là rau câu dẻo hoặc là hoàn toàn rau câu giòn cũng được. Nhưng mà nếu mà mình tìm được hai cái loại rau câu thì mình kết hợp lại như vậy. Rau câu khi mà mình đổ xong nó có cái độ dẻo, dai, giòn rất là lạ, ăn ngon hơn là mình dùng một loại rau câu. Đó, khi mà rau câu sôi thì mình hạ xuống lửa nhỏ nha, và mình nấu làm sao cho cái rau câu này nó trong vắt như vậy là được. Những cái bọt này là bọt khí chứ không phải là rau câu chưa tan ha. Rồi Diễm cho vào đây 100g sữa tươi, cái này là sữa tươi không đường. Khi mà mình cho sữa tươi vào trong cái hỗn hợp rau câu đang nóng thì rau câu có thể nó đặc lại chút, nhưng mà không sao hết. Mình cứ để lửa trung bình và mình khuấy thiệt là nhanh tay cho sữa nó tan đều trong cái hỗn hợp rau câu. Đó, khi mà mình thấy tan đều như vậy và cái nồi rau câu nó tỏa khói lên ha, thì lúc này mình mới cho nước cốt dừa vào. Nước cốt dừa thì Diễm thấy mình nên dùng coconut cream ha, tức là nước cốt đặc á. Như vậy thì cái rau câu mình ăn nó sẽ béo, nó ngon hơn. Mình dùng một lon nước cốt dừa này là 400ml. Khi mà mình cho nước cốt dừa vào thì mình khuấy, mình thấy cái rau câu của mình nó sẽ đặc lại như vậy. Cái đặc tính của rau câu dẻo là như vậy, nhưng mà mình đừng có lo, mình tăng nhiệt độ của cái bếp lên, mình để trung bình ha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 7 và Diễm khuấy thiệt là nhanh. Mình khuấy như vậy cho cái rau câu nó nóng lên thì nó tan ra, nó hòa đều lại với nhau, không có sao hết. Công thức này Diễm thấy rất là đơn giản và mình chỉ cần đổ 2 lớp, nhưng mà khi mình ăn ngon, đồng thời rau câu cũng đẹp nữa. Nếu mà khi mà mình đang đổ mà rau câu nó đặc lại thì mình cứ cho lên bếp, mình bật lửa trung bình lên và mình khuấy đều là tự động rau câu nó sẽ tan ra thôi. Đó, mình khuấy đến khi mà mình thấy cái hỗn hợp nó mịn, nó đều như vậy. Và Diễm lưu ý là không có nên để cho nó sôi nha. Tại vì nước cốt dừa, sữa hoặc nếu mà mình thích béo mình cho thêm kem tươi vào, mình để cho sôi thì rất là dễ bị tách béo ra. Mình cứ để nhiệt độ khoảng chừng 70 cho tới 80 độ C. Nóng mà tỏ cái hơi nước lên thật nhiều là tốt nhất. Và mình nên giữ cái nồi rau câu này trên bếp và mình đổ liền vào những cái khuôn rau câu nhỏ. Lý do là khi mà cái rau câu, cái hỗn hợp rau câu sữa dừa này nó nóng tiếp xúc với lại cái lớp rau câu bên dưới, nó làm cho lớp rau câu bên dưới nó chảy ra chút, thì hai lớp nó sẽ bám chặt với nhau. Và Diễm cũng có lưu ý là mình nên dùng một cái muỗng to hoặc cái đồ đông đó, mình múc một lần mình cho vào trong khuôn. Tại vì Diễm có làm thử Diễm múc từng cái muỗng như vậy, với lại một cái muỗng to thì Diễm thấy cái muỗng to rau câu nó bám chặt hơn, nó không có bị tách ra. Sau khi đổ xong thì mình đợi khoảng chừng 30 phút là rau câu nó đặc lại. Và nếu mà mình bảo quản trong tủ lạnh thì mình nên đợi cho rau câu nó nguội hoàn toàn rồi mình mới cất vào trong tủ lạnh nha. Đây là rau câu mà Diễm đã để nguội được khoảng 1 tiếng rồi nè. Và Diễm có lưu ý là khi nào mình ăn hoặc là có tiệc mình đãi khách thì mình mới lấy ra khỏi khuôn nha. Mình đừng có nên lấy trước. Tại vì công thức này cũng hạn chế cho rau câu dẻo này nó không có bị chảy nước khoảng chừng 70% thôi. Chứ mà cũng không thể mà hạn chế cái việc chảy nước 100% được. Như mình thấy ở đây, rau câu có độ dai ha, và khi mà mình ăn vừa dẻo nè, dai và giòn nhẹ. Cái vị thì ngọt thanh, béo thơm, ngon lắm luôn. Công thức rau câu này Diễm thấy đơn giản và mình làm nhanh, đồng thời khi ăn không thua kém gì những cái công thức rau câu mà mình đổ thành từng lớp cực hơn rất là nhiều. Mình cứ lưu ý là khi mà mình nấu rau câu thì mình phải ngâm rau câu trước, ít nhất là 60 phút. Và để cho rau câu không bị tách lớp thì cái hỗn hợp rau câu luôn được giữ nóng khi mà mình đổ cái lớp tiếp theo. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món rau câu này.
Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.